and has reset the line between the living and dead ever since. Sarah Ruth Bates explores the origins of the life-changing breathing machine. From Eon Magazine, read by Marnie Penning for Curio. We breathe about 12 to 20 times a minute without having to think. Inhale, and air flows through the mouth and nose into the trachea. The bronchi stem out like a wishbone and keep branching, dividing, and finally feeding out into the tiny air sacs of alveoli. Capillaries, blood vessels thinner than hairs, twine around each alveolus. Both the air sac and the blood vessel are tiny, delicate, one cell thick. Portals where blood, the atmosphere of the body, meets air, atmosphere of the world. Oxygen passes from air to blood, carbon dioxide from blood to air. Then the exhale pushes that carbon dioxide back out the mouth and nose. Capillaries channel newly oxygenated blood back to the heart. That oxygen fuels the body. That's why we breathe. Today, these basics of human respiration and metabolism feel obvious, and ventilators, the machines that breathe for sick people, do too. We have so many medical devices, so of course we'd need and have machines that help us to breathe. But there's a strange and deeply human story Em mời behind chị. how we learned to breathe for each other. It starts long ago, when we didn't understand breathing at all, when the body's failure to breathe was incomprehensible, incurable, and fatal. When we had Chị no gọi mẹ way ạ. of knowing how badly we needed ventilators to keep people alive through those moments of vulnerability, lest those moments be their last. Medical TV shows have accustomed us to the sight of doctors moving quickly to keep the sickest patients alive, but that link between hurry and success hasn't always existed. Up to 100-odd years ago, for most of human history, when doctors had a dying patient, they rushed to do what they knew, but the patient died anyway. It doesn't matter if you hurry or move slowly if your cures don't work. Ventilation, the linchpin of critical care medicine, changed that. Doctors could save some of the dying. That new technology helped bring medicine from hopes and crossed fingers to saving lives. For thousands of years, living people breathed, dead people didn't, and no one knew why. The explanations that passed for medicine during that time sound absurd now. The early Greeks, most notably Homer, believed that humans had two souls, one immortal in the head and one mortal in the chest, and that a baby's first breath drew in that mortal soul. The last exhale released it. Later Greeks offered more logical but still inaccurate theories, grounded in the belief that breathing regulated a literal fire inside the body. Breathing cooled that fire, like a computer's fan. Aristotle wrote that we inhale because the heart's heat expands the lungs, and air from breathing would then reduce the excess of the fire. This focus on body heat isn't so surprising. In those days, and for nearly 2,000 years after, few sources of warmth existed. Sunlight, humans, animals, fire. It is surprising, though, how long it took us to understand breathing. Through much of the 19th century, doctors believed that a lack of stimulation made patients lose consciousness. Methods of attempted resuscitation included rolling patients over barrels, hanging them upside down or cooling them on ice, throwing them onto a trotting horse, flagellation, or using the fumigator, in which smoke was blown up the patient's rectum. The list sounds more like hazing for fraternity pledges than medical care. Ok. Ok. Bạn nào đầu tiên nghĩ? Phúc Thịnh. Dạ, Từ đây đến đây đi. từ 4,000 years chị. Ừ.
Yeah, 4,000 of years. Living people breathed, dead people didn't, and no one knew why. The explanation that passed for missing during that time so absurd now. The early Greek most notably Homer believed that humans had two souls, one immortal and inherit, and one mortal in the check, and that the baby vibrate through in that mortal soul. So, dạ em đọc xong rồi chị. Đến đây đi. Tới chỗ Released it. đi. Dạ bên em hơi lắc, chị nói lại giùm em. Ok. Thôi vậy cũng được, đến đây cũng được, không sao. Dạ. Ok. Em đọc lại một vài từ chị gạch chân nào. Em đọc Years. lại một vài từ. Tốt. Dead. Tốt. Tốt. Từ này. Medicine. Tốt. Medicine. Đây. Rigs. Tốt. Rigs. Đây. Sounds. Sound. Ok, được. Từ này. Jet. Chest. Tốt. Ok, tốt lắm. Dạ. Thanh. Song thanh đúng không? Song thanh. Đây có đây cô. Đọc ra chỗ nào cô? Từ later Greeks đến kể sĩ nhé. Later Greeks đến chỗ đến đây đi. Đến fire. Ok. Vâng. Later Greece ophthalmological but still inaccurate theory grounded in the belief that breathing regulates a literal fire inside the body. Breathing cooler that fire like a computer's fan. Aristotle wrote that we inhale because the host his expands the lung, and as the breathing would then reduce the effect of the fire. Ok. Em đọc lại những từ gạch chân nào. Từ này. Inaccurate. Từ đó là breathing. Từ này. Breathing. Inaccurate. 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 Okay. Theories. Inaccurate. Theories. Breathing. Breathe. Theory. Nếu mà nó là breathing. Breathing. Yeah. Ok, em có biết cái nào là đọc là E, cái nào đọc là I không? Cái này động từ này đọc Y. Cái này động từ này, cái này là danh từ này. Thì cái này đọc là gì? Breath. Breathe. Cái này hay lộn con. Còn cái này danh từ là E, breath. Ok, tốt lắm. Hình như hồi bữa cái mình có nói đến cái là từ này college và colleague, đúng không? Hồi trước mình có nói từ đó đúng không? Ở trong tiết học kiểu thế này nhỉ? Có. Đó là hình như mình có nói sai về cái vấn đề đó ấy.
Bởi vì Dạ. là kiểu như là mình có kiểu như nghe một cô giáo giảng á, xong cô đó có nói về vấn đề này á, xong rồi mình nghe cô đó mà kiểu như chưa dò lại từ điển á, thế nên là có sai ấy. Thực ra thì hai cái này đều nhấn từ một, đều nhấn từ một cả, một cái là kiểu như một cái là G, còn một cái là G thôi. College, College. college và colleague, college và colleague. Colleague. Ok, tốt. Ok, ok, từ này tên người, một nhà Aristotle. Aristotle, Aristotle. Aristotle. Ok, từ này Inhale. inhale, inhale, Lunge. lungs. Ok, này, từ Good. này Good. wood. Từ này cách Good. phát âm của nó giống cái từ này này, nhưng mà nó lại Cái khác, gỗ. nó lại khác từ này. Cái là good, còn cái là wood. Cái good này là nó phiên âm như thế này nè, Yeah. còn cái wood này là phiên âm nào như thế này thì phải, như thế này thì phải, cho nên là nó khác nhau như thế. Nhưng mà wood và wood, hai cái này thì nó lại phát âm giống nhau. Từ này thì sao cậu em? Reduce. Ok, đúng rồi, reduce. Fire. Ok, tốt lắm. Ok, Yeah. bạn tiếp theo. Anh, Quỳnh Anh, Quỳnh Anh, Quỳnh Anh. Dạ chị ơi, thì em đang mua xíu nghe thôi. Ok, ok. Đan, Thảo Đan, Thảo Đan. Ok, rồi. Dạ em chị. Ok em. Dạ đọc từ khúc nào vậy chị? Từ chỗ disfocus. Từ giờ chị xíu. Từ chỗ disfocus này đến thêm một đoạn đầu này nữa. Đến đây đi. Từ đây đến đây. S. Ok, đọc đi em. Dạ. This focus on body heat isn't so surprising in those days, and for nearly 2,000 years after, few sources of warmth existed: sunlight, humans, animals, fire. It is surprising thought how long it took us to understand breathing. Cái từ đấy em không biết đọc của chị. Từ nào ạ? Từ này á. Dạ, từ sau breathing đó chị. Through. Through much of the 19th century, doctors believed that a lack of stimulation may heighten lose consciousness. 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 Ok, tốt. Từ này. Consciousness. Patience. Consciousness. Patience. Dạ, patient. Tốt. S. Em, Patient. ok, em thì đọc tốt rồi nhưng mà có những cái âm cuối em bị rớt mất ấy. Lần sau chú ý những âm cuối hơn nha. Ví dụ như 19, rồi fire, ok, existed. Nói chung là nhớ phát âm những cái phần cuối là được. Ok, tốt lắm em. Chấm. Dạ. Dạ em đúng không? Chấm. Ok, được rồi, bạn khác. Chấm có ở đây không?
Ừm, Lê Quang Huy. Có chứ. Ok. Đây. Đoạn này cậu. Lê Quang Huy. Vâng, em đọc luôn ạ. Đúng rồi. Methods of attempted resuscitation included rolling patients over barrel, hanging them upside down, or curling them on icy, throwing them onto a choking horse, coagulation, or using the fumigator in which smoke was blown up the patient's rectum. The list sounds more like hazing for fraternity nurses than medical care. Con này khó quá chị ạ. Ok. Đọc lại một vài từ nào. Từ này. I Ok, tốt. Từ này. I. flagellation, Flagellation. flagellation, Flagellation. flagellation, Tốt. Từ này. blown, Ok, tốt. Từ này. hazing, Hazing. Hazing. EI. hazing, Tốt. Từ này. fraternity, Fraternity. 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 Tốt. Ok, tốt lắm. Thank you. Bạn Brian Nguyễn. Brian Nguyễn. Bạn có ở đó không? Dạ có ạ. Ok. Từ đây đến đây. Dạ rồi. When did we start getting it right? As usual with scientific progress, there's no one moment of absolute clarity and moments of partial. Chữ đó là gì em đã không biết đọc chưa? Lucidity. Where em không biết đọc chữ đó luôn. Or forgotten over the years. Take Galen, a physician, to a gladiator in the Roman Empire during the 2nd century CE. Ok, em có biết cái này viết tắt là gì không? Second đấy em. Second. Đúng rồi. Yeah. Ok. Đọc lại từ này nào. Scientific. Scientific. Từ này. Progress. Ok, tốt. Từ này. Where. Were. Were. Ok, từ này. Misinterpreted. Tốt. Misinterpreted. Misinterpreted. Lại nào. Misinterpreted. Ok, misinterpreted. Interpreted. Nhấn lại chỗ này này. Interpreted. Yeah. Ok, được rồi. Từ này. T. P. Partial. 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 Tốt. Từ này. Yeah, partial. Lucidity. Lucidity. Tốt. Ok, tốt lắm. Ok. Chỉ có một vài từ ví dụ như từ mới thì hơi khó một chút xíu, với lại một vài từ thì nhầm lẫn. Còn lại là ổn nha. Ok, tốt. Dạ, cảm ơn chị. Đến ai nữa? Hiền Bùi.
Mình không dịch nghĩa một từ mới luôn hả bạn? Đây mình đâu rồi? Ok. Tí nữa nếu mà thắc mắc ở chỗ nào thì tí nữa mình quay lại mình tìm hiểu nhé. Ok, Ok, cái đoạn mình này bắt đã. đầu nhé. He studied anatomy and wrote the first correct depiction of how breathing works. It is a highly accurate description. A journal article notes that an up-to-date physiologist would find nothing to disagree with, but an unpleasant read laden with từ này mình không biết đọc Ok. and detailing and dissection of several life peaks. Ok. Cậu đọc lại những từ mà mình gạch chân nào. Correct. Okay. Depiction Tốt. works. Cái này mình chỉ đánh dấu nhấn thôi, không sao đâu, những cái từ gạch chân thôi. Okay. Notes. Tốt. Unpleasant. Unpleasant. Pleasant. Unpleasant. Tốt. Unpleasant. Từ này. Mình chưa biết đọc từ này. Jargon. Jargon. Tốt. Từ này. Dissection. Tốt. Ok. Tốt lắm. Why? Ok, được rồi. Vậy thì đoạn này có những từ mới nào mình nhắc qua cũng được. Những từ nào các cậu không biết. Đoạn này này. Vậy thì các cậu đều biết hết rồi hả? Ok, bữa nay mình các cậu nghe rõ không? Lucidity. Lucidity, ok, từ nào nữa? Misinterpreted. Ok, misinterpreted. Ok, từ nào nữa? Gladiator. Gladiators, ok, từ nào nữa? Dragon. Dragon. Dưới. Jargon, ok. Từ này chưa? Dissection. Ok. Ổn mạng của mọi người như thế nào? Có ổn không? Ok, mình sẽ nhắc qua nhé. Lucidity là nó kiểu nó sáng sủa, minh bạch ấy, nó rõ ràng ấy, rõ ràng dễ hiểu ấy. Interpret là kiểu như phiên dịch, mình dịch hoặc là mình giải nghĩa như thế nào đó. Misinterpreted là kiểu như mình hiểu sai ấy, hoặc là mình dịch cái gì đó sai ấy, kiểu thế. Còn gladiators là kiểu đấu sĩ mà hồi xưa ấy, đấu sĩ hồi xưa, gọi là đấu sĩ hay là kiếm sĩ gì đó, người hay đấu gươm rồi ấy, cũng có thể nếu mà theo bên chính trị, nói bên chính trị thì có thể gọi là nhà tranh luận chẳng hạn. Còn cái này là ok. Jargon là kiểu cũng có thể gọi là ngôn ngữ chuyên ngành nhé, mà kiểu người ta hay dùng theo kiểu lạm dụng quá ấy, làm cho nó mất đi cái tính gì đó của nó, làm cho người đọc không hiểu ấy. Jargon. Dissection thì kiểu mình mổ xẻ, mình mổ xẻ đi vậy cũng được. Còn chỗ nào nữa không nhỉ? Ok, vậy được rồi nhỉ. Mình nghe tiếp nha. When did we start getting it right? As usual with scientific progress, there's no one moment of absolute clarity, and moments of partial lucidity were misinterpreted or forgotten over the years. Take Galen, a
a physician to gladiators in the Roman Empire during the 2nd century CE. He studied anatomy and wrote the first correct depiction of how breathing works. It's a highly accurate description. A journal article notes that an up-to-date physiologist would find nothing to disagree with, but an unpleasant read, laden with jargon and detailing the dissection of several live pigs. Galen's key discovery was the physiology, the very mechanism of breathing. We think of lungs as the body part that breathes. The lungs receive the breath, yes, but they don't breathe, the verb, the action. Breathing takes muscle, specifically the diaphragm, the thin dome of muscle nested at the base of the lungs. Relaxed, the diaphragm forms 2 shallow upside-down bowls, one beneath each lung. To cue an inhale, the diaphragm contracts. The upside-down bowls flatten into upside-down plates. The diaphragm takes up less space in the chest cavity, leaving a void, and air rushes into the nose and mouth, filling that space. That expands the lungs, equalizing the pressure in the chest. The diaphragm relaxes, the plates rise into bowls, and an exhale follows. Galen described that system of anatomy accurately, but he also wrote an inaccurate explanation of the heart and the circulation of blood. His colleagues and successors, unfortunately, got things backwards. They canonized his inaccuracies about the heart and discarded his accurate findings about breathing. Recognizing his insights and his errors would take a millennium. Ok. Bạn nào chưa đọc nhỉ? Thoại. Châu, Thoại. Rồi mình nghe. Rồi Thoại nghe. Galen's. Hết đoạn này đi. Hết đoạn Galen không gặp. Okay. Galen described that symptom of anatomy accurately, but he also was an inaccurate explanation as the body part of the breath. The blood receive the breath. Yes, but they Mình không nghe thấy gì cả cậu ơi. Alo, mình bị mất mạng. Ok. Đâu rồi? Từ đây đi. Ở chỗ mình là thấy bạn tắt. Sorry. Ok. Lại như nào? Tới đâu rồi? Okay. Lại từ đầu đi. Hình như cái đoạn này đoạn khác rồi. Nó có phải đoạn hồi nãy mình đọc đoạn trên thì phải. Đoạn này nhé cậu. Đoạn này hả? Galen's. Hồi nãy mình đọc đoạn trên là Galen describe. Ok, đoạn đó bạn khác đọc rồi. Okay. Mình đọc đoạn này. Okay. Galen key discovery were physiologists, the very machines of breathing within lungs and the body, but the lung reserve the risk. Yes, but they don't risk the worst, the action. Breathing take muscles specifically the diaphragm, the tendon of muscle
netted at the base of the plant. Ok, tốt. Cậu bị rớt mấy âm cuối nha. Với lại một vài từ đọc hơi nhầm một xíu. Ok, đọc lại nào. Từ này. Gallon, Từ này. từ tiếp. Mechanism, Mechanism. mechanism, Ok, mechanism. Ok, tiếp tục. Tiếp nào. từ tiếp theo mình chưa thấy. Bạn có gặp chưa? Đây. Vậy là mạng bên mình nó bị trễ rồi. Mình chưa thấy từ tiếp theo sau cái từ mechanism. Rồi thấy. Think, Tốt. resize, Receive. Receive. receive, Tốt. receive, Từ này. the verb, Ok, the verb, tốt. Pacifica. specifically, Specifically. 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 specifically, Ok, specifically. Tốt. Từ này. specifically, diaphragm. Ok, được. Rồi, cảm ơn. Ok, được rồi. Tốt lắm. He. A. Bạn. Anh thơ. Dạ, em đây. Đây. Relax. Đến Từ đâu rồi chị? từ relax tới đây đi. Space. Tới đâu chị? Tới đây. Dạ. Relax. The diaphragm forms two shallow upside down bowls, one beneath each lung. Through Q and inhale, the diaphragm contracts. The upside down bowls flatten into upside down plates. The diaphragm takes up less space in the chest cavity, leaving a void, and air rushes into the nose and mouth, filling that space. Ok, tốt. Em đọc lại một vài từ nào. Từ này. Diaphragm. Ok, được. Diaphragm. Tốt. Tiếp tục nào. Shallow. Shallow. Tốt. Shallow. Tốt. Từ này. Inhale. Inhale. L. Ok. Inhale. Tốt. Inhale. Tốt. Từ này. Chest. He. Tốt. Từ này. Void. Tốt. Từ này. Space. Tốt. Ok, tốt lắm. Dạ em cảm ơn. Bạn Xuân Trang. Mình đây. Ok. Từ đây. Đọc qua chỗ này. Với lại đến đây đi. Xuân Trang. Back then, that expands the lungs, equalizing the pressure in the chest. The diaphragm relaxes, the plates rise into bowls, and an exhale follows. Back then, whatever the cause of death, injury, sickness, old age, a dead person was one who no longer breathed. Gallen described that system of anatomy accurately, but he also brought an inaccurate explanation of the heart and the circulation of blood. Ok, cậu đọc lại một vài từ là từ này. Equalizing. Tốt. Equalizing. Tốt từ này. Place. Tốt.
place. Exhale. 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 Okay. Okay. Exhale. Exhale. Từ này. Cause. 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 Pause. Cause. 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 Okay. Từ này. Cause. Great. Tốt. Từ này. Tốt. Ok. Tốt lắm. M. Kiểu như lúc đầu cậu đọc nhầm ấy, nhưng mà sau khi đọc lại thì đọc đúng hơn. Ok. Tốt. Đến bạn nào nhỉ? Bạn nào mình chưa gọi nhỉ? Bạn nào mình chưa gọi giơ tay đi. Ok. Hà Thư. Hà Thư. Hà Thư. Có Hà Thư ở đây không? Có bạn nào mình chưa gọi nhỉ? Dương. Ánh Dương gọi chưa nhỉ? Ánh Dương. Ok. Nguyệt Hải. Dạ alo chị. Ok Nguyệt Hải. Em đọc từ đây đến đây. Yeah. His colleges and successors unfortunately got things backwards. They canonized his inaccuracies about the heart and discard his accurate fighting about breathing, recognizing his insight and his errors would take a millennium. Tốt, tốt. Ok, em đọc lại một vài từ mình hơi nhầm một xíu nào. Từ này. Colleges. Colleagues. Kiểu như cái này là G mà. Nó không phải là college. Kiểu trường cao đẳng. Yeah. Ok, cái này là G nhé. Colleague. Không, nó nhấn bằng một nhưng mà nó là âm G và thêm S kiểu thế. Inaccuracy. Ok, tốt. Từ này. Discard. Discarded. Yeah. Discarded. Tốt. Ok, tốt. Chỉ có từng đó thôi. Băng. Để mình đọc đoạn sau cho nhỉ. Alo ạ. Chờ mình xíu nhé. Thực sự ở đây mưa tôi cũng nghe không rõ ấy. Mọi người nghe thấy gì không? Như máy mình cũng hơn. Mình chưa nghe máy đọc các bạn luôn. Ok. Để mình tải lại đã, hình như mạng hơi có vấn đề thì phải. The ventilator. Ôi, lại nửa chừng mà lại vậy nữa rồi. Đây. One design literally required the sick patient
Mọi người chờ một xíu nha. Ừ. Lại giống như hôm bữa rồi. Mọi người vẫn không nghe thấy gì đúng không? Có không, em nghe nói thôi chứ còn bài nghe không có. Ờ. Lại lỗi như hôm bữa rồi. Sao đây nhỉ? Máy mình là lỗi rồi. The ventilator launched critical care medicine. Or forgotten over the years. Take Galen, a physician to gladiators in the Roman Empire during the 2nd century CE. He studied anatomy and wrote the first correct depiction of how breathing works. It's a highly accurate description. A journal article notes that an up-to-date physiologist would find nothing to disagree with, but an unpleasant read, laden with jargon and detailing the dissection of several live pigs. Galen's key discovery was the physiology, the ventilator mechanism of breathing. Critical care medicine. We think of lungs as the body part that breathes. Polio patients. The lungs receive and has the breath. Reset the line between. But they don't breathe, the verb, the action. Breathing takes muscle, specifically the diaphragm, the thin dome of muscle nested at the base of the lungs. Relaxed, the diaphragm forms 2 shallow upside-down bowls, one beneath each lung. To cue an inhale, the diaphragm contracts. The upside-down bowls flatten into upside-down plates. The diaphragm takes up less space in the chest cavity, leaving a void, and air rushes into the nose and mouth, filling that space. That expands the lungs, equalizing the pressure in the chest. The diaphragm relaxes, the plates rise into bowls, and an exhale follows. Galen described that system of anatomy accurately, but he also wrote an inaccurate explanation of the heart and the circulation of blood. His colleagues and successors, unfortunately, got things backwards. They canonized his inaccuracies about the heart and discarded his accurate findings about breathing. Recognizing his insights and his errors would take a millennium. The 16th century Flemish physician Andreas Vesalius corrected Galen's misconceptions about blood circulation by repeating Galen's live pig dissections as well as dissections of human corpses. It was the heyday of cowboy medicine when researchers such as Vesalius stole bodies and dissected them to learn the ropes. Through such experiments, Vesalius, often referenced as a father of anatomy, wrote about a pioneering experiment in the science of mechanical ventilation. An opening must be attempted in the trunk of the arteria aspera, into which a tube of reed or cane should be put. You will then blow into this,
so that the lung may rise again and the animal take in the air. The lung will swell to the full extent of the thoracic cavity, and the heart becomes strong and exhibit a wondrous variety of motions. Vesalius had performed the first documented experiment in ventilation, but he didn't know it at the time. Scientists back then still didn't understand that breathing brought fuel into the body, let alone what that fuel, oxygen, did. The discovery of oxygen is a different long story with its own stuttering progression, simultaneous discoveries, and missteps. Their culmination? Scientists grasped what oxygen is and how the body uses it as fuel in 1774. That knowledge gave doctors the last puzzle piece they needed to understand breathing, both its mechanism and its purpose, and to build machines that supported breathing when it failed. Okay. Vừa nãy là bạn nào nhỉ? Alo. Ok cậu. Nhưng mà là bạn nào á? Từ đây. Đến hết đi. Ok. The Physician Center Climate Physician. Cậu đọc to một chút xíu được không? The 16th century pyramid. Được chưa cậu? Alo. Ok. Physician Andres Salad corrected. Garland misconceptions about blood circulation and repeating Garland's lipid deceptions as well as deceptions of human causes. It was the heyday of cowboy medicine when researchers such as Vesalius saw bodies and decided them to learn the ropes. To such experiments, Vesalius often references as a father of anatomy, wrote about the pioneering experiments in the science of cái này tôi không biết. Ok. Cô đọc lại những từ mình thấy tên nào? 16. Từ này tên người, tên nhà vật lý không? Andreas Cái gì cũng Vesalius. không được. Đấy lại Andreas Vesalius. Được tốt hơn. Từ này Galen tốt. Từ này blood tốt. Từ này Dissections. Dissections tốt. Từ này experiment. Mình vẫn hai ấy cậu. Không hai nữa. Experiment tốt. Ok tốt. Từ này cái này nhấn âm mấy á cậu? Nhấn chỗ e này nè. E. Pioneering nữa. Pioneering. Thường là những cái o hoặc là e thường nhấn ngay trên nói, ví dụ như là engineer hoặc là balloon hoặc là đó kiểu thế. Bamboo vân vân. Từ này. Mechanical. Tốt. Từ này mechanical. Từ này ventilation nữa. Tốt. Ok. C. Cảm ơn cậu.
Bạn bạn nào chưa đọc nhỉ? Bạn nào chưa đọc nhỉ? Ok, Khánh Lâm. Yeah. Yeah. Từ từ, mình đang ở đâu nhỉ? Từ từ. Này rồi. Đây, đoạn nhỏ này. Đen. Ơi. Đoạn này. Yeah. An opening. Đến motions. Yeah. Okay. An opening must be attained in the trunk of arterial aspera into which a tube of reed or cane should be put. You will then blow into this so that the lung may rise again. At the end will take in the air. The lung will swell to the full extent of the thoracic cavity, and the heart becomes strong and exhibit a wondrous variety of motions. Ok, tốt đó. Em đọc thêm một đoạn nữa đi. Từ đây đến đây. Đến đâu chị? Đến đây. Yeah. Translators have performed the first documented experiment in ventilation, but he didn't know it at the time. Scientists back then still didn't understand that breathing brought fuel into the body, let alone what the fuel oxygen did. Ok, tốt. Ok, chị không có gì để sửa cả. Tốt lắm em. Kiểu như có thể là một vài ông của em không đọc rõ nhưng mà khá là ổn. Nói chung là khá là ổn, khá tốt. Ok. Còn em nào chưa đọc nhỉ? Ai chưa đọc nhỉ? Anh Tú. Anh Tú. Ok, anh Tú. Từ đây đến hết. The discovery of what E. Ok, lại đi. the discovery of oxygen is a different long story, which is our structuring progression, simulation, discovery, and effect. Their combination. Scientists grasp what oxygen is and how the body uses it as a fuel. In 1774, that knowledge with Dr. Laplace Tojo is they needed to understand breathing, so its mechanism and its purpose, and to build machine that supported breathing when it's solid. Ok. Ok, tốt. Tôi đọc lại một vài từ gạch chân nào. Từ này. Anh Tú. Stuttering. Tốt. Từ này. Từ này. Simultaneous. Simultaneous. Si hoặc là sai nhưng mà thường thì Simultaneous. ok, simultaneous. Tốt.
từ này. Ocean. Này, Oxygen. oxygen. Ok. Ok, nhớ có vần K ở chỗ as oxygen. K xong rồi đến X. Ok. S. Ok. Từ này. Fuel. Ok, tốt. Từ này. Từ này. Breathing. Ok, tốt. Từ này. S. Mechanism. Cái này nhấn vần nào nhỉ? Mechanism. Hai đúng không? Không, một là một. Mechanism hoặc mechanism. Rồi là mechanism. Ok. Mechanism. Ok, từ này. Failure. Ok. Failed. Ok, tốt. Ok, tốt. Cảm ơn bạn. Đến bạn nào nhỉ? Có bạn nào mình chưa gọi không? Hạnh. Comma. Ok, chào Hạnh. In those days. Đến đâu đấy ạ? Từ đây đến đây đi. In those days, breathing was life. We now have the concept of brain death. That someone can die of the lack of brain function, while a ventilator keeps the body breathing. Animated approximating life back then. So whatever the cause of death, injury, or sickness, or simply a dead person was a person who no longer breathes. Tốt, ok. Tôi đọc lại một vài từ nào. No. Now. Ok, không sao, nhầm một chút xíu, không sao. Từ này. Animated. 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 Ok, animated. Tốt, từ này. Approximating. Ok, cậu nghe này. Approximating. Nhấn vần 2. Approximating. Tốt, ok, tốt, từ này. Death. Ok, tốt. Từ này. Sickness. Ok. Sickness, ok, tốt. Ok, chỉ cần ví dụ như một vài từ ấy, mặc dù nó là ví dụ dạng như nó ghép lại, nhưng mà mình cũng nên đọc rõ ra ấy. Ví dụ như từ download cũng thế. Download, tự nhiên mình cũng phải đọc chữ L chỗ này, xong rồi mình đọc cả AD chỗ này nữa, bởi vì chỗ nào nó cũng quan trọng cả. Thỉnh thoảng đọc lướt qua cũng được, khi mà mới bắt đầu học ấy, thì mình cũng nên cố gắng phát âm từng chỗ một, từng vị trí một. Ok, bạn nào lại nghĩ? Phúc Nguyễn. Hello. Ok, Có nghe mình không ạ? có. Giờ đọc tới đâu rồi? Từ so doctors đến đây đi. Piston. Okay. So doctors searched for a way to keep patients breathing. In the 1800s, they finally understood human physiology well enough to build a machine that could work. They needed only to engineer them. And in 1828, the Scottish physician John Dalziel published an idea.
He had prototyped a machine that could push air in and out. Much like the body itself, the patients were then inside a cell box with only the head and neck sticking out. A device they still call a pistol. Ok, tốt. Ok, tốt á. Cậu có đọc những cái phần cuối này, có chú ý những phần cuối, khá là tốt. Có accent. Ok, từ này, cậu đọc lại từ này nào. Search. Lại, Hello, lại, everyone. lại. Ok, lại. Search. Search. Ok, tốt, từ này. Physiology. Tốt, tốt. Từ này. Pause. Box. Box. Pause. Box. Yeah. Đây, Pause. Yeah. Liên âm của nó. Box. Đây này. Một chữ Okay. của nó là U. X, đây thì nó là K. Đây. Dịch tình. Pause. Okay. Đó, kiểu vậy. Ok, tốt lắm. Ok. Cô đọc khá ổn nha. Hình như tốt nhất trong những bạn vừa rồi thì phải. Ok, Đúng không bạn? ok, tốt lắm. Còn bạn nào nữa nhỉ? Có bạn nào mình chưa gọi không? Có bạn nào mình chưa gọi không? Bạn nào đó giơ tay đi. Vậy là mình không còn bạn nào nữa đúng không? Bạn nào cũng được gọi rồi đúng không? Có phải có 2 Thảo Đan không? Nếu có 2 Thảo Đan, hình như một bạn Thảo Đan chưa? Dạ có 2 á chị. Ok, hình như còn một bạn Thảo Đan nữa. À không phải, ý là cái nó đơn của em luôn á. Ok. Dạ. Hình như có bạn mới vào đúng không? Tip. Phải không? Tip. Đọc đi. Cậu. Còn bạn nào nữa không nhỉ? Hay là bây giờ mình quay lại từ đầu? Thôi, được rồi. Ok, bạn nào xung phong nào? Bạn nào xung phong đọc tiếp nào? Mọi người thật sự Em chị. Ok em, thúc định. Dạ. Em đọc tiếp phần nào chị? The patient. Từ đây này. Yeah. It Between the looked living like a pie tile pumpkin. Sucking air out of the box, making a vacuum. Air could get into the box only through the patient's mouth and nose. These were first mechanical negative pressure ventilator, forcing the patient inhale just as the diaphragm does in healthy person body. Ok, tiếp thêm một bạn nữa đi. Đến When efforts. dạ. Tiếp nào chị? Efforts. Yeah. When Denzel tried his machine on a healthy person, it rushed along the air passes and distended the jet without effort. Ok, tốt. Ok, em đọc tốt hơn lần đầu ấy. Dạ. Ok. Cảm ơn chị. Ok, tốt. Đến ai? Bạn nào tiếp theo đây? Các bạn mạnh dạn lên nào. Đỗ Quỳnh Anh. Đỗ Quỳnh Anh.
Ánh dương. Ánh dương. Okay. Thoại. Rồi ok, Thọ nghe. Từ Đây. chỗ nào vậy? Từ đây. Xuân. Xuân fellow. Xuân fellow. Xuân fellow clinician and inventor were trying to breathe design that could keep the cyst alive, but its atom has flaws. One design later greatly requires the cyst person to burn air in and out of the ventilation themselves. Finally, in 1929, a pair of Harvard doctors, Philip Brinker and Louis Augustus Strauss, built a negative research mechanical ventilator that keeps six patients alive to cái từ tiếp theo nó bị che vàng mất tiêu. The iron lens. Okay, The patient lay inside the machine which only the his exposed. Đọc lại từ này, cậu đọc lại từ này. Ok, tốt. Exposed. Tốt, từ này. Mechanical. Ok, được. Từ này. Research. Pressure. Tốt. Pressure. Nó nhớ bên một đấy. Okay. Từ này. Ventilator. Tốt. Vừa nãy cậu đọc nhầm là ventilation. Ok, từ này. Okay. Sick. Tốt. Từ này. Attempt. Ok, tốt. Từ này. Flaws. Tốt. Ok, từ này. Clinicians. Như bên hai. Clinicians. Ok, tốt. Rồi, cảm ơn bạn. Bạn Thảo Đan mình gọi chưa nhỉ? Đợt 2. Dạ chị, bên chị có nghe tiếng ồn bên em không chị? Hơi nhưng mà chắc ổn. Karaoke. Không sao đâu, ổn. Dạ. Dạ, đọc từ khúc nào hả chị? Từ đây đến đây. One design. Ở chỗ nào chị đánh dấu giúp em? Rồi. One design literally required the sick patient to pump air in and out of the ventilator. Hình như chị nhầm rồi. Từ đây chứ. Sorry. Đọc từ the patient đến hết đi. Yeah. The patient lies inside the machine with only the head exposed. Early version required an operator to hand pump air in and out. The later version, the ones that still keep patient alive today, automate. The machine use the same ring cycle, diesel. The nickname iron lung is actually somewhat of a misnomer.
because the machine replaced the functioning not of the lung but of the muscle that fill and empty it, but the iron diaphragm doesn't hold the same ring. Ok, tốt. Em mắc lỗi là hay rớt những một vài âm cuối với lại là một vài từ phát âm nhầm. Ok. Nào, đọc lại những từ gạch chân. Từ này. Dạ từ nào chị? Từ này này. Functioning. Ok, được. Từ này. Replaces. Tốt. Từ này. Misnomer. Nhân vân 2. Nhân vân 2. Lại nào. Misnomer. Ok, misnomer. Từ này. Misnomer. Automated. Tốt, từ này. Principle. Principle. Tốt, ok, tốt. Từ này. Alive. Iron lung. Từ này này. Alive. Alive. Tốt. Từ này. Yeah. Operator. Ok, được. Ok, tốt lắm. Bạn bạn nào tiếp theo đây? Hiền Bùi mình gọi em. Ok, người Thái. Em đọc bài nào chị? Đây. The machines in emergencies. Yeah. The machine is worked through far from perfectly. They were expensive, cumbersome, and fussy. And why some hospitals had plenty of iron lungs, others didn't. Doctors needed stockpiles of the machines, now called ventilators. In case of epidemics, doctors, hospitals, cities, countries, governments weren't prepared for emergencies. Ok, tốt lắm em. Chị đã thấy em có đọc những cái âm cuối khá là ổn nha. Khá là tốt. Với lại có một vài từ mình nhầm lẫn chút xíu. Ok, em đọc lại từ này nào. Machines. Machines. Không có needs đâu. Yeah. Machines. Tốt. Từ này. Cumbersome. Nó vẫn Cumbersome. vẫn ơi nó. Yeah, cumbersome. Kiểu như nặng nề đấy. Từ này. Fussy. Ok, tốt. Từ này. Government. Nó như thế này nhỉ? Government. Ok, tốt thôi. Tốt lắm. Ok. Yeah.
Thôi mình cứ đọc tiếp đi. Bạn nào nhỉ? Bạn nào muốn đọc tiếp theo? Dạ em chị ơi. Ok em. Between then died. Between then died. Yeah. Between August and December 1952, around 3,000 patients in Copenhagen were rushed to hospital. They had a constellation of similar symptoms. Some were sicker than others. The sickest couldn't breathe. There were no cure and no prevention, but the avoidance of the already sick. Doctors struggle to keep patients alive. Almost all of the sickest people die. Ok, tốt. Ok, em đọc lại một vài từ nào. Từ này. Yeah, was Ok, từ này. sickest. Tốt, ok. Tốt lắm em. Tiếp tục phát huy nha. Yeah. Đến ai? Ai đọc tiếp theo nào? Lê Quang Huy. Ok. Với bạn. Ok, Lê Quang Huy. The story is out to an earlier detail of woman in 2019. Further disease in Copenhagen in 1992 was preliminary disease Copenhagen had practiced an operational interest of pilot doctors in 1969. It time to learn from each other about the disease. There was so much they didn't know. They didn't know, for example, that many of them carried it. Ok, tốt. Cô đọc lại một vài từ nhìn ở chân nào. Từ này. Quang Huy. Echo. Lại đi cậu. Ok, tốt. Từ này. Poliomyelitis. Poliomyelitis. Ok. Myelitis. Và myelitis. Ok, được. Ok, được rồi. Ok, cảm ơn cậu. Chỗ đó hơi nhỏ một chút xíu cho nên mình nghe không rõ lắm. Nhưng mà cũng ổn. Ok, được. Bạn nào xung phong tiếp theo nào? Dạ cho em nói được không chị? Ok em. Dạ em nói đoạn nào ạ? Từ đây. Đến đây đi. The conference ended. The polio doctors left. The disease stayed and spread. The next year, sick patients came to Blackburn Hospital. First one day, many, then too many. The first 3 weeks of what doctors later recognized as an epidemic. 31 patients with breathing and swallowing paralysis came to Blackburn. 27 of them died. It was the largest ever polio epidemic in Europe to date. Henrik H. Alexander Listen, the doctor in charge, called the situation a state of war. New patients came in sick, got sicker, died. The doctors grew desperate for any possible cure. Ok, tốt lắm. Em đọc hơi nhanh, lần sau mình đọc chậm tốc độ một chút xíu nhá. Chậm lại một chút xíu để đọc rõ từng từ hơn ấy. Để đọc nhanh là tốt. Với lại là nên kiểu như nếu mà đọc nhanh ấy, thì nên ngắt nghĩ ở chỗ dấu chấm ấy, dấu phẩy.
Ok, để nó có độ flow hơn. Yeah. Ok, tốt lắm. Đọc lại một vài từ. Chị Thật Trân. Đây, từ này. Breathing. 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 Breathe. Breathing. E. Breathing. Ok, tốt. Ok, từ này. Desperate. Này. Desperate. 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 Tốt, ok. Tốt lắm. Ok, bạn nào xung phong tiếp theo nào? Mạnh dạn lên nào. Xuân Trang. Okay. Senior resident Morgan John taught he was who could help the anesthesiologist. Cái chữ này thì là Ok, không sao. Tiếp tục đi nào. If so arrived at the playground on Monday. Lesson and Jonable brought him to the outside room, where examining a 12-year-old boy who had a high level of carbon dioxide in his blood. Ibsen had read about high levels of carbon dioxide in patients needing ventilation and remembered a paper on polio patients will not interact with with the Technique. Ok, cậu mà mic hơi ồn đấy, cho nên mình hơi khó nghe một xíu. Ok, lại một vài từ. Từ này. Đây. Anesthesiologist. Anesthesiologist. Okay. Anesthesiologist. Ok, anesthesiologist. Tốt, từ này. Morgan's. Chữ mình không biết đọc. Morgan's be on a bow. Morgan's be on a boat. Ok, tốt. Từ này. Từ này. Opposite. Ok, tốt. Opposite mà. Từ này. Technique. Tốt. Khánh Lâm. Dạ. Ok, em đọc lại đoạn này. Senior resident Morgan von Jonable thought he knew someone who could help. The anesthesiologist von John Ibsen, who arrived at Belgium on a Monday morning. Lesson and von Jonable brought him into the outer high room, where Ibsen examined a 12-year-old boy who had a high level of carbon dioxide in his blood. Ibsen had read about high level of carbon dioxide in patients needing ventilation. I remember a paper on polio patients in Los Angeles keep alive with the technique. Ok, từ này. The Copenhagen's hospital kept. Ok, tốt. Chú ý nhá. Yeah. Ok, còn lại là tốt. Phúc Nguyễn. Hello. Đọc lại đoạn này đi. Ok, đọc lại đoạn này đi. A senior resident, Morgan Bichelnable, thought he knew someone who could help. The anesthesiologist, Paul Ibsen, who arrived at the Bletchendom on a Monday morning. Lesson and Bichelnable brought him to the outside room, where Ibsen examined a 12-year-old boy who had a high level of carbon dioxide in his blood. Ibsen had read about high level of carbon dioxide in patients needing ventilation
And remember a paper on polio patient in Los Angeles. Comply with the technique. Ok, từ này cậu đọc là gì? Dioxide. Dioxide. Oh, dioxide. Okay. Dioxide I. Dioxide. Ok, từ này. Examined. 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 Lại nào. Examined. Tốt, từ này. Anesthesiology. Lại, nghe lại này. Anesthesiologist. Anesthesiologist. Okay. Lại một lần nữa. Anesthesiologist. Ok, tốt. Ok, cậu đọc tốt lắm. Ok, nhầm lẫn một vài từ. Không sao. Accent khá hay. Khá tốt. Ok. Hạnh. Alo ạ. Ok. Bạn tiếp theo. Chờ. Chờ xíu nhé. Ok em. Em. Bạn nào đấy ạ? Bạn dưới đây. Đây, bạn này. The Copenhagen hospital had a handful of negative pressure ventilator on hand, but the LA study described another sort of ventilation. Positive pressure is like inflating a balloon. Negative pressure ventilators the human body. The eye and lung enclose the balloon in an airtight box and suck the air out of the box. Airflow into the mouth of the balloon. With positive pressure, you blow air directly into the balloon. Ok, tốt lắm cậu. Cậu đọc lại từ này đi. Từ này. Copenhagen. Ok, tốt. Từ này. Pressure. Ok, tốt. Từ này. Positive. Tốt, positive. Tốt. Tốt lắm cậu. Đến anh. Brian Nguyễn. Brian Nguyễn. Brian Nguyễn. Từ đây. Đến đây em. Dạ alo, chị nói lại giúp em. Từ đây đến đây. Each đến themselves. Yeah. Each pushed air into her lungs. Her chest and belly lifted, sank, lifted, sank. The practice is used to this day. Anesthesia, medications administered so that patient will also paralyze the diaphragm. Breathing goes out with consciousness.
So doctor keep patients alive through positive pressures, ventilation during surgery. They breathe for the patients while the patient can't breathe for themselves. Ok. Vừa nãy chị có nhắc rồi ấy. Thì Yeah. động từ của nó thì đọc là gì và danh từ của nó đọc là gì nhỉ? Chữ này hình như đọc là breath hả? Breath hả chị? Ok, cái nào đọc là E, cái nào đọc là Y? Cái này là động từ, cái này là danh từ. Yeah. Đây, đọc là Động Y. từ đọc là Y. Đúng Yeah. rồi, breathe. Còn danh từ đọc là từ khoan nhầm, sorry, cái này danh từ. Sorry. Cái này động từ, sorry. Nhầm. Breath, cái này là E, breath. Còn này là breathe, động từ là Y. Yeah. Cái này là động từ breathing. Cái này cũng thế, Breathing. breathe. Tốt. Chỗ nào nhỉ? Từ này. Push. Tốt. Từ này. Lipstick. Tốt. Từ này. Em quý đọc chưa? Ok, nghe này. Anesthesia. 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 Ok, tốt. Yeah. Từ này. Diaphragm. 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 Tốt. Ok. Từ này. Consciousness. Nghe này. Consciousness. Consciousness. Ok, được rồi, đỡ hơn. Từ này. Yeah. Breathe. Ok, đây. B. Đây. Breathing. Tốt, ok, tốt. Ok, cảm ơn em. Băng. Ok, đây. Đọc từ đất nào rồi á? Ok, chờ sự. Đây, từ đây. Đến. Lại cô đọc chứ nhỉ? Lại cô đọc một lượt nào chưa? Rồi tôi đọc một lượt rồi. Ok. Đến đây đi. Eisen himself had done this during surgery. First, he performed a tracheotomy, a slide into the patient's throat with carotid of carotid artery. Then he slid a tube through the cut into the patient's right pie. The other end of the tube, either connected to an oxygen tank, fed down into ambient air. Ok, cô đọc tiếp đi. Đến đây đi. Along the tube between patient and air supply was a squeezable rubber ball. Ok, ball. Bây giờ tôi đọc cái gì? Đúng rồi. Từ này. Ball. Ok, được. Từ này. Ambient. Ok. Tốt, ambient. Từ này. Từ này. Cậu ơi. Nào ạ? Từ này.
Ồ, mọi người có thấy gì không? Chết rồi, nó đứng im luôn á. Pipe. Okay, sorry, Cậu sorry. còn nghe thấy tiếng nữa. Nó đứng im mà. White pipe. Nó đọc thêm người wing hơn á, winged pipe. Thì về y hơn ấy. Ok, được rồi cậu. Từ này. Cậu ơi. Thôi được rồi. Ok, được rồi, bạn khác. Ok, tốt lắm cậu. Lại rồi. Ok, từ này cậu. Tracheotomy. Lâu ạ. Nó vừa bị ao. Ok, không sao. Từ này. Tracheotomy. Ok, tốt. Ok, được rồi, cảm ơn cậu. Cảm ơn cậu. Có bạn nào chưa đọc lần thứ hai nhỉ? Bạn nào chưa đọc lần thứ hai? Anh Tố. Ok. Từ compressing đến gone. Compressing đến gone. Iverson asked for the change to try the technique on the very sickest Khoan, patient. từ từ đã. Từ đây nhé. Từ đây nhé. Ok, đọc đi cậu. Compressing the bone with the first push air into the patient's lungs, release and the air moves back out. That was hand-breaking, a method of ventilation so rudimentary that is traced to call it a technology. Ibsen asked for a chance to try the technique on the very sick polio patient, a freedom, those who would otherwise die, despite reservation pick Vivi, a 12-year-old girl who was almost gone. Đến đây đi cậu, tiếp đi. Đến neck. Vivi's sickness had started with fever, a headache, and stiffness in her neck. Ok, được rồi. Đọc lại một vài từ nào cậu. Từ này. Matter. Ok, tốt. Từ này. Strange. Tốt. Từ này. Girl. Nghe đi. Girl. Ok, cậu về luyện âm RL đi nhé. Thử luyện RL nhé. Ok, còn lại được. Tốt. Ok, được. Ok, còn lại tốt lắm. Về nhà luyện lại từ âm RL là được. Âm này cũng khó ấy. Ok, từ này. Ok. Tốt lắm. Đến bạn nào chưa đọc lần 2 nào? Bạn nào chưa đọc lần 2? Bạn nào chưa đọc lần 2 nhỉ? Mình xung phong nhé. Ok, cậu. Gạch đùm mình cái chỗ các bạn.
đâu Ờ, PV của Osmos Ron PV Signet thấy rồi. PV Signet has started with fever at his desk and stiffness in her neck. The day she come to the hospital, doctor asked her to move her hands, maybe make a fuss, on just wiggle her finger. His couldn't soon she gasped. His breath with each breath she has liquid. Her our situation in her blood. She she wasn't underwater, but she was rolling. But she know what? But she was rolling. ok, lại từ này nào. Cái từ đó, không trực đâu. Từ này. Rolling, Drowning. running, Ok, tốt, từ này. running. Tốt, từ này. Was Tốt, từ này. wreck, Tốt, wreck, tốt, từ này. gasped. Không, đã sai rồi. Gasp, Gasp. gasp, gasp. Tốt, Cái này không đọc ed được, quên. đúng rồi. Gasp. Tốt, từ này. Fish, Ok, tốt, từ này. fish. Tốt, từ này. Come, Came. came. Tốt, từ này. Fever, Fever. fever. Oh, Từ này. headache, Này. headache, Headache. Headache. headache, Tốt. headache. Headache. Tốt, tốt, ok, được rồi. Tốt, ok, cảm ơn cậu. Cảm ơn cậu. Bạn nào chưa đọc lần 2 nhỉ? Bạn nào chưa đọc lần 2 nhỉ? Còn bạn nào chưa đọc lần 2 không? Hiền Bùi, ok, Hiền Bùi. Đây, tôi đọc bạn này. Hiền Bùi, Hiền Bùi. Từ đây. Đến hết. Hiền Bùi. Các cậu có nghe thấy gì không? Nhận thấy chị. Ok. Hiền Bùi. Mình không nghe thấy gì cả. Đây có vấn đề hả? Không nghe thấy gì cả Hiền Bùi à? Không nghe thấy gì cả. Không nghe thấy gì cả. Không nghe thấy gì cả. Thôi được rồi, hình như mức độ có vấn đề rồi. Ok, còn bạn nào chưa đọc lần 2 không? Ok, vậy thì mình quay lại bạn. Phúc Thịnh. Dạ em đây. Ok em. Không sao, lần sau bù. Em. An ear. Then breathing. Dạ an ear, nose and throat specialist at Platinum slides open VV throat and slick a tube into her wide pipe. The record don't say who did it. Maybe because it didn't go well. Ibsen later said, a college lost a lot of time during the tracheotomy. When eventually it came to my turn, I got confronted with a bronchospasm.
and panicking, making the intubation impossible, as VV spasm and bucket. Ibsen, the anesthesiologist, administer cái này phenobarbital and a short-term sedative. VV Koslab. Okay, She stop moving, stop breathing. ok tốt. Có một Dạ. điều là mình vẫn rớt mấy ông cuối nhá. Dạ. Đoạn này khó quá chị. Rồi ok. Đọc lại nào, từ này. Dạ. Throat. Ok, tốt. Từ này. College. G. College. A college. Em. Ok, tốt. Dạ. Đọc lại từ này đi. Mà nãy Dạ. em chỉ hơn nói. Đọc đúng nhưng mà Dạ. vẫn hơi vướng. Đọc lại nào. Tracheotomy. Tracheotomy. Tốt. Từ này. Eventually. Tốt. Từ này. Confronted. Tốt. Confronted. Từ này. Bronchospasm. Được. Bronchospasm. Spasm. Ok. Bronchospasm. Được. Dạ. Panicking được. Từ này. Bucket. Cricket thêm ED là mấy bạn kiểu như thỉnh thoảng cứ đọc Dạ. kiểu thế. Ok, không Em sao. nhầm. Dạ. Sao? Từ này. Administer. Administered. Kiểu như thường có ông R ở cuối mà có ED thì nó thường đọc là kiểu thế. Kiểu thế này. Dạ. Administered. Administer. Tốt. Ok, tốt. Từ này. Cái này em đọc tiếng Việt được. Đây. Phenobarbital. Nghe lại này. Phenobarbital. Nào đọc đi em. Phenobarbital. Tốt. Ok, tốt. Từ này. Sedative. Tốt. Sedative. Ok. Từ này. Dạ. Collapsed. Tốt. Ok, tốt. Ok, tốt lắm em. Dạ, em cảm ơn. Ồ. Kiểu Võ này, kiểu như trong nhóm mình ấy có đa dạng độ tuổi đúng không? Kiểu mình cũng không biết là mấy bạn ở độ tuổi nào ấy, thế nên cứ gọi là mình tớ như vậy cho tự nhiên nhé. Ok, tốt lắm. Mình học thêm 10 phút nữa nha. Ok. Học trực năm 4. Wow. Wow. Ok. Kiểu có nhiều bạn mà lớn tuổi hơn mình ấy, nhưng mà gọi kiểu thế cũng hơi ngại. Nhưng mà không sao. Tiếp tục. Bạn nào tiếp theo đây? Bạn nào tiếp theo đây? Thảo Đan. Dạ em. Từ đây đến đây. Let them doctors left the room. Even by Johnny Paul.
Cái đó đọc sao chị? Bjornabo. Cái này là EU ấy. Beyond Beyond Ibsen Stott. Beyond yeah. Stott over Vivi's body. The two of them alone. He had to sell this patient. He said later that a failure of a demonstration would probably confirm the epidemiologist believed that the situation was hopeless. One chance to have VV and then the hundreds of patients like her. Ok, tốt. Một vài ông cuối. Cậu, em đọc lại nào. Đọc lại nào. Yeah. Like. Ok, tốt. Từ này. Từ này. Dạ, cái đó thì em không biết đọc cái gì. Ok, nghe nè. Epidemiologists. Được không em? Lại một lần nữa nhé. Dạ. Ok. Epidemiologists. Okay. Epidemiologist. Tốt. Kiểu nhà dịch tễ học ấy, đúng không? Nhà dịch tễ học thì phải. Ok, còn từ này. Confirm. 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 Ok, confirm. Tốt, từ này. Failure. Nghe nè. Failure. Em đọc lại. Failure. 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 Tốt. Failure. Tốt. Từ này. Stood. Ok, stood. Ok, tốt lắm em. Stood. Yeah. Tốt lắm. Ok. Bạn nào kết thúc bằng đọc từ này đi. Từ này. Bạn nào kết thúc bài đây? Bạn nào xung phong kết thúc bài nào? Bạn nào kết thúc bài đây? Phúc Nguyễn. Phúc Nguyễn đọc khá tốt. Kết thúc bài đi Phúc Nguyễn. Hello. Ok. Suction. Ibsen kept walking. He suctioned muscles from Vivi's lung, then pumped the pole once, twice, and 3 times, for each push poured air into her lungs. Her chest and belly lifted, lifted and sank. The black and doctor were packing and got a shock. Vivi was warm, bright, and pink. Remembering the day decade later, Ibsen said that I could save the patient's life with such a simple method. It was one of the most incredible moments of my life. Đọc lại từ này nào. Incredible. Không, từ này chứ, từ này. Ok. Decades. Từ này mà. Decades. Decade. Ok. Từ này mới là decade. Ok. Okay. Ok, từ này. Mucus. Mucus. Ok, tốt. Sorry. Ok, tốt. Vậy mọi người hôm nay làm tốt lắm nha. Càng về cuối thì mọi người cũng có tốt hơn ấy. Thì
Ok, thì qua buổi này thì mọi người thế nào? Có góp ý thêm không? Nói chung là có nên kiểu như dịch nghĩa ra rồi đồ không? Hay là mình chỉ nên tập trung vào phần pronunciation trước, xong rồi khi mà mình kiểu như đã mượt rồi ấy và mình cảm thấy có cái độ flow rồi ấy thì mình mới qua kiểu từ vựng và dịch nghĩa và lựa ra các phrases có thể dùng cho sau này. Sao hả các cậu? Mọi người ơi, mọi người có nghe rõ không? Dạ em nghe. Có cô ơi. Rồi mọi người thấy sao? Ok, ổn. Vậy thì mấy buổi đầu ấy thì mình tập trung vào phần pronunciation trước nha. Ví dụ thỉnh thoảng thì mình gặp từ mới thì mình hỏi cũng được. Xong rồi sau đó khi mà tất cả mọi người hoặc là mọi thứ nó trơn tru rồi ấy thì nó đỡ sai nhiều hơn ấy thì mình bắt đầu dần dịch sang vừa pronunciation, vừa từ vựng, vừa dịch nghĩa, vừa tóm tắt ý, vừa lọc ra các phrases có thể dùng cho sau này. Vậy nhé. Ok, thì nếu mà ai có ý kiến gì thì cứ nhắn lên và xong rồi mình cùng tham khảo và mình cùng học hỏi thêm nhé. Dạ. Ok, cảm ơn các cậu. Bye bye. Dạ em chào chị, chào mọi người. Dạ em chào chị, chào mọi người. Chào mọi người ạ. Các bạn.